Chào các bạn, mình tin là ngay lúc này nếu không phải đang cầm trên tay thì trong túi xách hay trên bàn làm việc của các bạn, kiểu gì cũng có một anh bạn nhỏ bé, thon dài mà chúng ta vẫn gọi là cây bút bi. Nó bình thường đến mức đôi khi chẳng thèm để ý, mất một cái thì mua cái khác, giá của nó cũng chỉ có mấy nghìn đồng. Thế nhưng bạn có tin được không? Để chúng ta có một món đồ rẻ như tro và tiện lợi như vậy, nhân loại đã phải trải qua cả một cuộc chiến cân não kéo dài hàng thập kỷ. Thậm chí là có cả những cuộc chạy trốn trong chiến tranh và cả những màn hớt tay trên đầy kịch tính trong kinh doanh. Mọi người cứ thử tưởng tượng lùi lại thời gian khoảng gần 100 năm trước đi. Hồi đó làm gì đã có bút bi. Các cụ nhà mình hay mấy ông bà bên Tây muốn viết lách thì phải dùng bút máy. Nghe thì rất là sang và quý tộc, nhưng thực tế thì nó khổ không thấu trời xanh. Mực thì lâu khô, viết xong một dòng mà lỡ tay quẹt quẹt một cái là xong đời trang giấy. Chữ nghĩa thành một đống lem nhem. Chưa kể bút máy cực kỳ đòng đảnh. Chỉ cần bạn để trong túi áo mà nó dò mực một cái là coi như hỏng luôn cả bộ đồ của mình. Mà ác mộng chính là những phi công hay những người hay đi máy bay, áp suất thay đổi làm mực nó phun ra như vòi rồng. Chính cái sự khó ở của bút máy đã khiến các nhà phát minh thời đó đau đáu một câu hỏi. Làm sao để có một loại bút mực khô nhanh, sạch sẽ và quan trọng nhất, cầm lên là viết được ngay. Thế là ý tưởng về một viên bi ở đầu bút đã ra đời. Nguyên lý thì cũng rất đơn giản, y như cái lăn khử mùi các bạn dùng hàng ngày. Bên trong có một ống mực đặc, đầu ống bị chặn lại bởi một viên bi nhỏ xíu. Khi bạn di chuyển bút trên giấy, viên bi này tròn tròn, nó vừa kéo mực từ bên trong ra để in lên giấy, vừa đóng vai trò như một cái nắp cực khít để ngăn không khí tràn vào, làm khô mực bên trong. Nói thì dễ, chứ để làm được một viên bi nhỏ xíu, chỉ tầm 0,5 đến 1,2 mm mà phải tròn xoe, mịn màng và không bị rỉ là một kỳ công về cơ khí chính xác thời bấy giờ. Chỉ cần viên bi hơi méo một tí hoặc cái khe hở giữa viên bi và vỏ bút rộng hơn một sợi tóc là mực sẽ chảy tràn trề hoặc là bị kẹt ngay lập tức. Đó là lý do vì sao ý tưởng có từ lâu nhưng phải mất bao nhiêu năm người ta mới thực sự cầm được một cây bút bi hoàn chỉnh ở trên tay. Nếu hỏi ai là người đầu tiên nghĩ ra bút bi thì lịch sử ghi tên ông John Law. Ông này là một luật sư người Mỹ và lý do ông chế ra bút bi thì cũng rất là thực dụng. Ông hay phải đánh dấu trên gỗ và da thuộc, mà bút máy thời đó thì chịu chết, không cách nào viết lên mấy bề mặt thô ráp đó được. Thế là năm 1888, ông đăng ký bằng sáng chế một cây bút có đầu bằng viên bi thép. Đúng là cây bút của ông viết được trên gỗ và da thật, nhưng khốn nỗi khi đưa xuống viết trên giấy thì nó lại là một thảm họa. Nét chữ thì thô lố như vạch vôi, mực chảy không đều, chỗ thì đậm đặc như vũng bùn, chỗ thì mất chữ, lại còn hay làm rách giấy. Thời đó người ta nhìn cây bút của ông rồi lắc đầu. Thứ này thì ai dùng để viết thư hay làm việc văn phòng được. Thế là bằng sáng chế thiên tài tạm thời xếp xó. Đó là một bài học rất quý giá. Một ý tưởng hay nếu không có giải pháp kỹ thuật hoàn hảo đi kèm thì cũng chỉ là con số 0. Cái mà ông Lao thiếu chính là một loại mực phù hợp với một quy trình sản xuất viên bi đủ tinh xảo. Và người thực sự làm nhân chuyện, người mà sau này tên của ông trở thành danh từ chung để gọi cây bút bi ở nhiều nước. Ví dụ như người Anh gọi là Biro, thì ông này chính là ông László Biro. Ông Biro này, ông ấy vốn là một nhà báo người Hungary. Nghề báo thì phải viết nhanh và viết nhiều. Ông Biro cực kỳ phát điên với cảnh bút máy cứ lem nhem hết bản thảo của mình. Một lần tình cờ đi tham quan xưởng in báo, ông thấy mực in báo khô nhanh khủng khiếp, vừa in xong là sờ vào ngay được không thấy bẩn tay. Và ông đã nảy ra ý tưởng mang cái mực này vào trong bút. Nhưng mực in báo nó đặc quánh như kem đánh răng, bút máy bình thường không bao giờ dẫn mực nổi. Thế là ông rủ rê ông anh trai mình, đó là ông Gyori, vốn là một nhà hóa học cực giỏi. Hai anh em cùng nhau đóng cửa bảo nhau để nghiên cứu. Trời không phụ lòng người, ông anh Gyori đã chế ra một loại mực có độ nhớt cực kỳ hoàn hảo, còn ông em thì thiết kế lại cái đầu bút với viên bi xoay cực mượt. Năm 1938, họ nhận bằng sáng chế, nhưng đúng lúc chuẩn bị làm giàu thì Thế chiến thứ hai nổ ra. Vì là người Do Thái, anh em nhà ông Biro phải bỏ hết tất cả để chạy trốn khỏi châu Âu. Họ dạt sang tận Argentina ở Nam Mỹ. Chính tại đây, trong hoàn cảnh khó khăn của một người tị nạn, họ đã khởi nghiệp lại từ đầu và ra mắt cây bút bi đầu tiên mang tên Biro. Cây bút này xịn đến mức không quân hàng gia Anh đã đặt hàng ngay 30.000 chiếc vì nó là loại bút duy nhất có thể viết được ổn định trên máy bay ở độ cao lớn. Bạn có tin được không? Sau khi Thế chiến kết thúc, bút bi đổ bộ vào Mỹ tạo ra một cơn sốt không tưởng. Năm 1945, tại một cửa hàng ở New York, người ta giới thiệu những cây bút bi đầu tiên. Giá của nó vào khoảng 12,5 đô một cây. Tính theo tỷ giá bây giờ mà quy ra tiền Việt là hơn 4 triệu đồng. Đúng là giá trên trời cho một cây bút. Thế mà người dân vẫn xếp hàng rồng rắn, dẫm đạp lên nhau mua cho bằng được. Vì họ quá chán cảnh mực lem nhem của bút máy rồi. Nhưng ở kinh doanh thì luôn có những cú hất tay trên.
Trong khi anh em nhà Biro còn đang loay hoay ở Nam Mỹ, thì một ông doanh nhân người Mỹ có tên là Milton Reynolds đã nhanh mắt nhìn thấy tiềm năng của cây bút này. Ông ta sang Argentina mua mấy cây bút bi rồi mổ xẻ ra, thay đổi thiết kế một tẹo để lách luật bản quyền, rồi tung ra thị trường Mỹ trước khi cả anh em nhà Biro kịp trở tay. Reynolds đã hốt bạc chỉ trong một thời gian ngắn nhờ sự nhanh nhạy và hơi quái của mình. Thời đó, bút bi được coi là món đồ sang trọng, dùng để làm quà tặng, để khoe khoang. Nhưng chính cái giá cắt cổ đó lại khiến bút bi khó lòng tiếp cận được số đông. Người ta bắt đầu phàn nàn là bút đắt thỉnh thoảng vẫn bị tắc mực, rồi mua về dùng hết mực lại phải vứt đi vì không có ống mực thay thế. Thị trường lúc đó bắt đầu bão hòa và có dấu hiệu đi xuống, cho đến khi có một nhân vật khác xuất hiện và thay đổi hoàn toàn luật chơi. Đó là ông Marcel Bich, một nhà công nghiệp người Pháp. Nếu không có ông này thì có lẽ bút bi vẫn chỉ là món đồ xa xỉ hay hỏng hóc. Ông Bich có một tầm nhìn cực kỳ thực tế. Tại sao phải làm một cây bút đắt tiền để người ta nâng niu, trong khi cái người ta cần là một thứ rẻ tiền nhưng phải cực bền, dùng xong bỏ đi cho nhẹ nợ. Ông đã mua lại xưởng của anh em nhà Biro, dành vài năm trời chỉ để nghiên cứu đúng một thứ: làm sao để sản xuất hàng triệu cây bút với giá rẻ nhất mà chất lượng vẫn tốt nhất. Thế là năm 1950, chiếc bút mang tên Bic Crystal đã ra đời. Cái bút này có vỏ nhựa trong suốt, hình lục giác giống bút chì để không bị lăn khỏi bàn, và cái lỗ nhỏ trên thân để cân bằng áp suất mực. Giá của nó rẻ đến mức ai cũng mua được. Thay vì bán 12 đô, ông bán với giá chỉ vài xu. Chính tư duy dùng một lần này đã biến bút bi trở thành một cơn lốc quét sạch mọi đối thủ. Văn phòng, trường học, đến các sạp tạp hóa vỉa hè, đâu đâu cũng thấy bút Bic. Marcel Bich đã chính thức đưa bút bi trở thành vật phẩm quốc dân trên toàn thế giới, và cái tên Bic trở thành một đế chế khổng lồ tồn tại cho đến tận ngày nay. Nói đến bút bi mà không nhắc tới những kỷ niệm ở Việt Nam thì đúng là thiếu sót lớn. Với thế hệ 7X, 8X hay 9X đời đầu, cây bút bi chính là vị cứu tinh giúp chúng ta thoát khỏi cảnh mực lem nhem từ bút máy lên vở, lên tay, thậm chí lên cả mặt mũi. Bạn còn nhớ những cây bút bi ngày xưa hay không? Các loại vỏ nhựa trong suốt, trên thân có in chữ đỏ hoặc xanh, bấm là lạch tạch mỗi khi buồn tay rồi cho bỏ ghét. Hồi đó bút bi là món đồ không thể thiếu trong hộp bút học trò. Có những cây bút viết đến cạn cả mực, rồi còn tháo ruột ra, thổi vào đầu kia để cố vét nốt những giọt mực cuối cùng. Hay khi bút bi bị tắc, kiểu gì cũng có bài truyền thống là đem hơ hơ trên lửa hoặc xoa mạnh đầu bút vào đế giày cho nó nóng lên để viên bi nó xoay lại được. Thậm chí cây bút bi còn làm món đồ chơi cực xịn. Cái vỏ nhựa lục giác sau khi hết mực sẽ được biến thành ống thổi bong bóng xà phòng, hoặc kỳ công hơn là cắt ra làm con rối hay là ống phốc bán đạn giấy. Mỗi cây bút bi chỉ có giá vài nghìn đồng thôi, nhưng nó chứa đựng cả một bầu trời kỷ niệm của những năm tháng cắp sách đến trường. Chính những thương hiệu bút bi đã góp công lớn trong việc mang công nghệ viên bi của thế giới về phục vụ cho hàng triệu học sinh và sinh viên Việt Nam suốt bao nhiêu năm qua. Tuy nhiên, câu chuyện về bút bi cũng không chỉ là màu hồng. Các bạn biết đấy, cái gì quá rẻ và dùng một lần thì cũng đi kèm với một cái giá, đó là rác thải. Mỗi năm hàng tỷ chiếc bút bi nhựa được sản xuất, và sau khi hết mực, đại đa số chúng đều kết thúc hành trình ở bãi rác hoặc trôi dạt ra đại dương. Nhựa thì không phân hủy, còn mực và đồ bi kim loại thì lại càng khó xử lý hơn. Đó chính là góc tối của bút bi. Nói gì thì nói, chúng ta cũng không thể phủ nhận tầm quan trọng của bút bi. Nó đã tạo nên một cuộc cách mạng thực sự cho việc viết lách, giúp tri thức được ghi chép một cách dễ dàng và rất rẻ. Từ một ý tưởng bị hắt hủi cuối thế kỷ 19, trải qua bao nhiêu thăng trầm, cây bút bi đã chứng minh rằng đôi khi những thứ nhỏ bé nhất lại là những thứ làm thay đổi thế giới mạnh mẽ nhất. Hy vọng là sau khi nghe xong câu chuyện này, mỗi lần các bạn cầm cây bút bi lên, hãy dành một giây để cảm ơn anh em nhà Biro và những người đã kiên trì theo đuổi viên bi nhỏ bé. Và nếu có thể, hãy chọn những cây bút có thể thay ruột để chúng mình vừa viết được sướng, vừa bảo vệ được môi trường. Bạn thích loại bút bi nào nhất? Bấm nút tạch tạch hay là bút đậy nắp? Hãy chia sẻ kỷ niệm của bạn về cây bút bi dưới phần bình luận. Còn bây giờ, xin được nói lời chào, tạm biệt.